Vì ảnh hưởng tư tưởng xã hội, ngay từ khi tôi chào đời, mẹ tôi đã tráo tôi và con của người hầu, để tôi phải chịu khổ từ nhỏ. Bà ấy lấy cớ là để tôi phải nỗ lực vươn lên trong nghịch cảnh. Sau đó bà ấy sẽ giấy báo trúng tuyển của tôi. Tôi bế tắc đi bán máu. Cuối cùng chết 6 bệnh. Nhưng bà ấy lại hỏi tôi trước mộ của tôi. Tại sao phải tự hạ thấp bản thân như vậy? Sau khi tái sinh, tôi sẽ giành lại tất cả. Tôi tái sinh lại khi mới 15 tuổi. Này Ngọc Trinh vu oan tôi ăn cắp chuỗi hạt ngọc trai. Lúc đó tôi không biết. Vị phu nhân cao quý này là mẹ ruột của tôi. Tôi cố gắng bào chữa. Nhưng bà ấy nói tôi cứng miệng, nhốt tôi trong phòng kho. Nói phải chịu khổ một chút tôi mới học được. Để phạt tôi, bà ấy ra lệnh cho tôi nghỉ học nửa năm. Thành tích cũng trở thành cuối lớp. Sau đó gửi tôi vào trường dạy dỗ quý tộc. Để tôi phải chịu sự bắt nạt trong trường hơn 3 năm. Sau đó tôi chết vào mùa đông lạnh giá năm 8 tuổi. Áo không che được cơ thể. Không có một ngày nào được sống tốt. Bà ấy mang một bộ mặt từ bi xuất hiện trước mộ của tôi. Lúc đó tôi mới biết bà ấy thực sự là mẹ ruột của tôi. Sau đó mẹ nuôi của tôi cũng bị đuổi đi. Không ai dám thuê, cuối cùng bị cóng chết dưới gầm cầu. Quay trở lại. Lúc này Ngọc Trinh đã ra lệnh cho người quản gia nhốt tôi vào phòng kho. Mẹ nuôi của tôi câm điếc quỳ xuống đất cầu xin. Nhưng hoàn toàn vô ích, tôi vẫn dễ dàng bị người quản gia lôi vào phòng kho. Nhiệt độ âm 18 độ. Không lâu sau, lông mày và tóc của tôi đã bị băng tuyết bao phủ. Nhưng trong cuộc đời này, tôi đã bí mật báo cảnh sát. Rất nhanh tôi được cứu. Nhưng Ngọc Trinh tố cáo tôi ăn các chuỗi hạt ngọc trai. Tôi tất nhiên không thừa nhận. Trùng hợp là tất cả hệ thống giám sát trong biệt thự đều hỏng. Không may là cảnh sát đã kiểm tra chuỗi hạt ngọc trai. Trên đó không có vết vân tay của tôi, thậm chí có thầy cô và bạn học làm chứng. Tôi hoàn toàn không có thời gian gây tội. Vì vậy cảnh sát đã bắt Ngọc Trinh với tội danh bắt giam trái phép người chưa thành niên, đưa Ngọc Trinh đi. Sau đó mẹ nuôi lo lắng không biết nhà họ có báo thù hay không. Nhưng tôi biết công ty của nhà họ nổi tiếng bằng việc giả làm từ thiện. Bởi vì đã thuê rất nhiều công nhân tàn tật và nhận được sự khen ngợi. Hiện nay công ty đang chuẩn bị niêm yết. Vì vậy họ sẽ không muốn làm cho chuyện này lớn lên. Nhưng nhà họ có quyền lực. Tôi mới chưa thành niên, lực lượng vẫn còn nhỏ bé. Chưa phải là lúc để đối đầu. Vì vậy, tôi đã hướng dẫn mẹ nuôi ký vào thỏa thuận giải quyết. Tạm thời tha cho Ngọc Trinh. Trong thời gian này, tôi gặp gỡ chồng Ngọc Trinh, Hùng Bá. Chuyện này là lỗi của chúng tôi. Các người có yêu cầu gì có thể nói ra. Ông ta trông có vẻ đàng hoàng, nhưng sự khinh miệt và sự không kiên nhẫn trong đôi mắt của ông ta cũng không che giấu được. Bố nói chuyện với những người này làm gì? Không phải là muốn câu tiền sao? Lulu lớn hơn tôi 2 tuổi, lẽ ra phải là anh trai ruột của tôi, anh ta là chủ tịch hội học sinh. Nhưng khi người khác bắt nạt tôi, anh ta lại cười thỏa mãn ở một bên. Tôi không thể quên sự độc ác và sự nhạo báng của anh ta khi lừa gạt người khác. Vì vậy cho dù tái sinh, tôi cũng không có ý định bật mí bí mật lúc này. Ngọc Trinh đã tự tay viết lại điểm khởi đầu của cuộc đời tôi. Vậy cả cuộc đời này, tôi chỉ là con gái của những người hèn kém trong miệng họ. Nhưng số phận như thế nào đều do tôi quyết định. Cuối tuần, tôi đưa mẹ nuôi đi khám bệnh. Bởi vì cuộc đời trước, bà ấy bị ung thư khi tôi học lớp 12. Để tiết kiệm tiền cho tôi đi đại học, bà ấy từ chối phẫu thuật, cho tôi thi đại học xong, mới biết chuyện này từ miệng Ngọc Trinh. Nhưng đã bỏ lỡ thời gian điều trị tốt nhất. Mà anh nuôi 10 mấy năm không xuất hiện, bỗng dưng xuất hiện. Cướp đi tất cả tiền mẹ nuôi đã tiết kiệm. Lúc đầu tôi dự định nghỉ học 1 năm, đi làm kiếm tiền cho mẹ nuôi điều trị. Cho mẹ nuôi khỏe lại rồi mới đi đại học. Nhưng Ngọc Trinh lại xé nát giấy báo trúng tuyển của tôi. Nói tôi không hiếu thảo với mẹ nuôi sợ làm gánh nặng của tôi nên đã lén uống thuốc diệt cỏ, cuối cùng cũng được cứu sống. Nhưng phải nằm viện rất lâu. Chi phí điều trị cao, một ngày tôi làm 3 công việc cũng không đủ. Chị có thể đi bán máu ở chợ đen, cuối cùng bị nhiễm huyện 1 năm, chết không rõ nguyên nhân. Bây giờ tôi mới 15 tuổi, nhìn vào báo cáo khám bệnh mọi thứ đều bình thường. Tôi xoa xoa đôi mắt mỏi mệt, ôm chầm lấy mẹ nuôi trở về biệt thự. Ngọc Trinh ngồi trên ghế sofa chờ chúng tôi. Hân Hân trở về rồi, bà ấy cười hiến hậu. Dường như tất cả những điều không vui trước đều không xảy ra. Mẹ nuôi ngượng ngùng kéo tôi đứng bên cạnh. Tôi dự định tổ chức một buổi tiệc. Hân Hân mau lại đây. Đây là váy dạ hội mà ta chọn cho con có thích không? Buổi tiệc khiến tôi nhớ đến bản thân trong cuộc đời trước. Nhưng ký ức bị nhạo báng trong buổi tiệc. Trong lòng tôi cười lạnh. Không cần đâu phu nhân. Lần này tôi không tham gia buổi tiệc. Tôi sẽ ở trong phòng làm bài. Tiểu Nam mang bánh gato và trái cây đến tìm tôi. Tiểu Nam là con trai ruột của mẹ nuôi tôi. Là một người tốt bụng, mặc dù cuộc sống của chúng tôi đã bị hoán đổi. Nhưng tôi không ghét Tiểu Nam. Vì vậy tôi không biết có nên nói sự thật hay không. Tiểu Nam, tôi do dự mở miệng. Chưa nói xong, phía sau lại vang lên tiếng nhạo báng của Lulu. Tôi nói gần đây, sao cô dám nhìn tôi với ánh mắt lạnh nhạt như vậy?
Hóa ra là muốn gài bẫy em trai của tôi. Đừng nói như vậy. Hân Hân là em gái lớn lên cùng chúng ta mà. Em gái ruột của tôi tất nhiên sẽ nuông chiều. Nhưng nó là ai? Cũng đáng làm em gái tôi. Anh ta gọi người quản gia, lôi Tiểu Nam đi. Ngưỡng cửa nhà tôi, cả đời cô cũng không leo nổi đâu. Thật là nực cười, trong lòng anh ta. Dường như những người phụ nữ nghèo nàn chỉ có thể dựa vào người đàn ông giàu có mới có thể thay đổi số phận. Lulu, tôi cảm thấy anh giống như hoạn quan trong cung điện. Cô nói cái gì vậy, ý là nói anh chỉ nghĩ đến chuyện thân thể thôi à? Anh ta giận dữ đấm vào cửa một cái. Cảnh cáo một câu rồi mới rời đi. Cuộc đời này, tôi có rất nhiều thời gian để học tập. Nhưng Ngọc Hân lại không thích, nên tận dụng lúc mẹ nuôi không có nhà. Liền gọi tôi ra giúp việc. Ngọc Hân, bà chắc chắn muốn thuê lao động trẻ em chứ? Có cần lại để cảnh sát tìm bà nói chuyện không? Nghe tôi nói đến cảnh sát, nụ cười của bà ta cứng lại, tôi không còn lắng bà ta nữa. Cúi đầu tiếp tục làm bài chưa hoàn thành. Rất nhanh đã đến ngày thi cử. Lốp xe đạp của tôi bị xì không rõ nguyên nhân. Ngọc Hân cười hớn hở, đề nghị cho Lulu đưa tôi đi. Nhưng lén lút lái xe qua đường núi. Rời khỏi điểm thi, tôi nhanh chóng hiểu được ý định của họ. Tôi trực tiếp phát điên. Cầm con dao dọc giấy trong tay áp sát vào cổ Lulu. Giờ anh ta phải đưa tôi đi thi. Ra lệnh cho anh ta đến đón tôi về nhà sau khi thi xong. Lulu sợ đến tê tái. Liền quay đầu đưa tôi đến điểm thi. Cuộc đời trước tôi luôn khùng núm. Đổi lại là sự khinh miệt và bắt nạt của Lulu. Bây giờ tôi lúc nào cũng có thể phát điên. Ngược lại khiến anh ta sợ hãi. Thi xong trở về nhà họ Hùng, thấy tôi và Lulu cùng bước vào. Anh Lu, con đưa Hân Hân đi thi xong rồi chưa? Không phải là mẹ bảo con đưa nó đi sao? Anh ta quá tự tôn. Không nói sự thật cho Ngọc Trinh biết. Lulu im lặng lên lầu. Khuôn mặt của Ngọc Trinh ngay lập tức trở nên xấu đi. Ta còn chưa biết bao giờ hai người tốt với nhau như vậy. Cái này à? Anh Lulu rất tốt với tôi. Bọn họ còn nói tôi và anh ấy rất hợp nhau. Tay Ngọc Trinh run lên. Ly trà trong tay suýt bị rơi xuống. Tôi lặng lẽ thưởng thức sự hoảng loạn của bà ấy, nhưng vẫn giữ vẻ bình thản. Thực sự phát điên mới có thể làm cho người ta vui vẻ. Thực ra tôi và Lulu không giống nhau chút nào. Nói cho chính xác, tôi không giống Ngọc Trinh, cũng không giống Lulu. Khi tôi bắt đầu nghi ngờ những người đàn ông đàng hoàng, Ngọc Trinh đã điều chỉnh lại biểu cảm. Hân Hân, dù sao cô cũng xuất thân thấp hơn, lại là con gái, vẫn phải chú ý biểu cảm. Nếu không người ta sẽ nói cô không có giáo dục. Tôi nói ngay, ai nói tôi không có giáo dục? Phu nhân à, hóa ra bà thích nói xấu người khác phía sau lưng. Mặt Ngọc Trinh đỏ bừng. Ngước mắt nhìn tôi không nói nên lời. Tôi trở về phòng, tiếp tục ôn bài kiến thức cấp 3. Ngày hôm sau, Lulu bị Ngọc Trinh gửi đi nước ngoài. Không còn Lulu quấy rầy, cuộc sống của tôi dễ dàng hơn. Kết quả thi cũng được công bố. Tôi đạt điểm cao nhất. Mọi thứ đều theo kế hoạch của tôi. 3 năm sau thi đại học, tôi đạt điểm cao nhất toàn tỉnh. Nhận được suất học bổng của Đại học Thơ. Nhưng ý tưởng giáo dục cổ xưa của Ngọc Trinh đã ăn sâu bám rễ trong quan điểm của bà ấy. Giáo dục của những trường đại học hạng nhất thế giới đều là ảo tưởng, là thứ mà tách biệt với thực tế. Ngọc Trinh lại muốn làm điều quái gì đó. Một lần nữa muốn kiểm soát cuộc sống của tôi. Ta cũng là vì tốt cho con. Phương pháp giáo dục hiện đại của trường Thơ. Con đi sẽ phá hủy cuộc đời của con. Tin lời của bà ấy, cuộc đời của tôi mới là địa ngục thực sự. Ta đã dặn dò mẹ của con. Con đi theo bà ấy vào núi rừng một thời gian. Nơi đó rắn rết rất nhiều. Giao thông bị bế tắc, dân làng cũng hung hăng bướng bỉnh. Là nơi tốt nhất để luyện tập bản thân. Có thể tưởng tượng, số phận của tôi sẽ không khác gì những cô gái bị lừa bắt đi. Sự khác biệt duy nhất là tôi bị mẹ ruột cử đi. May mà tôi đã sắp xếp trước cho tình huống không kiểm soát được. Tôi không vội vàng, lấy ra một bản giấy xét nghiệm S. Ném mạnh vào mặt Ngọc Trinh. Ngọc Trinh bị tội tát mạnh. Vừa muốn nổi giận thì nhìn thấy nội dung giấy xét nghiệm S. Lửa giận trên mặt bà ấy cứng lại. Trên đó là chứng minh mối quan hệ mẹ con giữa tôi và bà ấy. Nếu bà còn muốn xen vào cuộc sống của tôi sẽ không ngần ngại ném giấy xét nghiệm cho chồng bà Hùng Bá. Tất cả những năm qua, tôi luôn cảm thấy hoang mang. Tại sao tôi rõ ràng là con gái của Hùng Bá, nhưng ông tiên si luôn từ chối thừa nhận mối quan hệ này. Điều quan trọng hơn, khuôn mặt của tôi và Tiểu Nam không có điểm gì giống nhau. Bây giờ từ biểu cảm của Ngọc Trinh, tôi nghĩ mình đã biết câu trả lời. Con sao lại biết? Tôi lười biếng phản hồi đưa ra yêu cầu. Thứ nhất, trả lại chứng minh thư và giấy báo trúng tiền cho tôi. Thứ hai, cho tôi một khoản tiền bịt miệng khá dày. Để đổi lại tôi sẽ giữ bí mật cho bà. Để Ngọc Trinh an tâm, tôi thêm lời hứa.
Trong thời gian học đại học, tôi sẽ không về nhà, sẽ không có bất kỳ cơ hội nào để tiếp xúc với Hùng bá. Ta thực sự không nghĩ tới mình lại sinh ra một cô con gái độc ác như vậy. Tôi rất thưởng thức sự giận dữ không kiểm soát được của Ngọc Trinh. So sánh với cuộc sống trước của tôi, thành tích này chỉ là món ăn tráng miệng. Không hài lòng như dự đoán, Ngọc Trinh dù cực kỳ phẫn nộ, nhưng vẫn đồng ý tất cả yêu cầu của tôi. Mục đích đạt được, tôi không quay đầu lại mà rời đi. Bản giấy xét nghiệm S tôi đưa cho, coi như món quà tôi để lại cho Ngọc Trinh. Dù sao bản sao của nó tôi có rất nhiều. Vừa ra khỏi cửa phòng, liền gặp Lulu đang hớn hở. Anh ta biết tin tôi sẽ bị gửi vào rừng. Thói quen ra lệnh cho tôi của anh ta tất nhiên sẽ không bỏ lỡ cơ hội châm biếm và hạ thấp tôi. Núi rừng bần tiện, thích hợp với số phận hèn kém. Những năm qua được hưởng ơn nhà họ Hùng cũng nên biết ơn. Tôi cảnh cáo cô, đến nơi đó đừng nói là người nhà họ Hùng. Cũng tuyệt đối không được nói với người khác tôi là anh trai của cô. Anh là ai? Anh có quyền gì làm anh trai của tôi? Lulu như bị ai đó bóp cổ. Những lời chế giễu tiếp theo bỗng chốc nghẹn lời. Cô dám nói chuyện với tôi như vậy, tôi sẽ xé miệng cô. Nói về thể hình và sức mạnh, tôi tuyệt đối không đánh lại được Lulu, nhưng hắn đã đánh giá thấp sự dũng cảm của tôi. Người đã từng chết một lần sẽ không hiểu được cái gì là sợ. Canh lúc hắn phân tâm, tôi bỗng dưng đá một cái. Đá mạnh vào vùng nhạy cảm của hắn. Trong tiếng kêu thét như lợn bị thiến, Lulu co người lại như con tôm. Đau đớn không ngừng kêu thét, hắn đau đến nỗi nước mắt chảy ròng. Nước bọt mặn chảy ướt áo của hắn. Hân hân, tôi sẽ lột da của cô, rút cân của cô. Hắn cố gắng đứng dậy để tấn công, nhưng nỗi đau từ vùng kín khiến hai chân hắn mềm nhũn. Vừa mới đứng dậy lại quỳ xuống đất, miệng không ngừng rên rỉ vì đau đớn. Tôi lạnh lùng nhìn tất cả mọi thứ. Dù sao Lulu cũng thích suy nghĩ bằng vùng kín. Tôi đang giúp hắn chữa bệnh. Cái đá vừa rồi chắc chắn đầy ắp sự căm thù. Cho dù không khiến Lulu bị tàn phế, nhưng chắc chắn sẽ để lại bệnh, trở thành súng phế. Tiếng ồn ngoài nhà nhanh chóng thu hút sự chú ý của Ngọc Trinh. Bà ấy chưa bình tĩnh lại. Nhìn thấy cảnh khẩu chiến hỗn loạn ngoài nhà, cũng lúng túng đứng ngay ra. Đặc biệt là nhìn thấy Lulu quỳ xuống đất kêu thét, và tôi đang lạnh lùng nhìn xuống. Ngọc Trinh cảm thấy sự nhận thức của mình bị va chạm mạnh mẽ chưa từng có. Tôi hôm nay mang lại cho bà ấy cảm giác hoàn toàn xa lạ. Nói cho chính xác là sự sợ hãi. Mẹ, Ngọc Hân phát điên rồi, mau gọi người đánh nó một trận. Con muốn thấy nó quỳ xuống cúi đầu xin. Im lặng, trả lời Lulu là sự im lặng ngượng ngùng. Ngọc Trinh muốn bước tới đỡ con trai, nhưng bị tôi liếc nhìn một cái, bà ấy không biết sao lại lùi vài bước. Lulu há miệng trừng mắt nhìn Ngọc Trinh một cái, lại nhìn tôi đang đầy uy phong. Lulu bỗng dưng cảm thấy mơ hồ. Mọi thứ trước mắt đều có vẻ không thực. Trong lòng tôi vẫn còn tức giận. Mỗi khi tôi nhớ lại cuộc sống khổ của cuộc đời trước, nghĩ đến nỗi đau bị bệnh tật tra tấn, nỗi căm thù của tôi như ngọn lửa không ngừng thiêu đốt trái tim tôi. Từ nay trở đi, các người còn dám bôi nhọ tôi bên ngoài, tôi nhất định sẽ làm cho nhà họ Hùng phá sản. Tôi không lắng nghe Ngọc Trinh gầm gừ, cũng không lắng nghe Lulu gầm thét. Tôi thoáng bước rời khỏi nhà họ Hùng. Tôi biết Ngọc Trinh để che giấu sự thất thố của mình chắc chắn sẽ đồng ý yêu cầu của tôi. 1 tháng sau, tôi thuận lợi bước vào lãnh thổ của Đại học Thơ. Chuyên ngành là quản trị kinh doanh. Trong thời gian học đại học, tôi như con sói tham lam, hấp thu kiến thức chuyên ngành. Mấy giờ trưa, thực hiện thực tập kinh doanh vượt quá khả năng. Trong thời gian này, tôi từ bỏ tình yêu, từ bỏ phim ảnh, từ bỏ giao tiếp, toàn tâm toàn ý bỏ vào sự nghiệp. Bởi vì tôi biết, nhà họ Hùng chắc chắn sẽ không dễ dàng tha cho tôi. Để tự cứu mình, tránh lặp lại lỗi lầm trong cuộc đời trước, tôi chỉ có thể liều mạng. Ngày đó lý do tôi nói rõ ràng. Hứa 4 năm đại học tôi tuyệt đối sẽ không trở về quê nhà. Có sự liên quan đến nhà họ Hùng, không phải chỉ để giành lấy chủ động, đổi lấy tiền bịt miệng nhiều hơn, mà còn để Ngọc Trinh giảm sự phòng bị. Không biết rằng 4 năm đại học, tôi đủ khả năng tự mình xây dựng sự nghiệp kinh doanh của mình. Kinh nghiệm trong cuộc đời trước đã rèn luyện cho tôi sự kiên trì phi thường. Giáo dục của Đại học Thơ mang lại cho tôi năng lực chuyên ngành chắc chắn, mà điều tôi dựa vào nhất là ký ức về thị trường chứng khoán và xu hướng kinh doanh trong cuộc đời trước. Còn những kiến thức của tôi là công cụ giúp tôi tối đa hóa, biến những ký ức trong đầu thành hiện thực. Tốt nghiệp đại học, tôi dựa vào vốn khởi động mà Ngọc Trinh cho. Dựa vào việc thao túng thị trường chứng khoán và đầu tư chính xác, vốn của tôi đã tăng gấp hàng ngàn lần, trở thành một tay anh cả trong lĩnh vực tài chính. Mục tiêu trả thù đầu tiên của tôi là Hùng bá, thủ lĩnh nhà họ Hùng cuộc đời trước. Hùng bá luôn biết chuyện của tôi, thậm chí còn thúc đẩy chuyện này, chỉ vì muốn làm vợ ông ta vui, mà có thể phá hủy cuộc đời của tôi. Lý do tôi chọn Hùng bá là mục tiêu đầu tiên là vì ông ta là người có năng lực nhất trong nhà họ,
đồng thời cũng là trụ cột của gia đình. Chỉ cần Hùng Bá sụp đổ, Ngọc Trinh và Lulu cũng sẽ sụp đổ. Những năm qua, tôi thuê thám tử riêng đã điều tra ra bí mật thật của Ngọc Trinh. Thực ra anh ta là đối tác kinh doanh của Hùng Bá, cũng là người anh em thân thiết nhất của Tây ông Môn ta. Khánh Tôi qua người trung gian, nói cho Hùng Bá mối quan hệ lén lút giữa Ngọc Trinh và Tây Môn Khánh. Hùng Bá biết mình bị cắm sừng thì giận dữ, bất chấp hậu quả mà bắt đầu đối phó với Tây Môn Khánh. Một cuộc chiến tranh nội bộ ác liệt trong công ty bắt đầu. Nắm thời cơ này, tôi bắt đầu tấn công mạnh mẽ các doanh nghiệp của nhà họ Hùng, không ngừng thu hút các đối tác của họ, cướp đoạt thị phần kinh doanh của họ. Đồng thời, tôi bắt đầu bán khống doanh nghiệp của nhà họ Hùng trên thị trường chứng khoán. Một năm sau, doanh nghiệp do Hùng Bá thành lập cuối cùng phải phá sản và thanh lý. Những chủ nợ nhanh chóng bao vây nhà họ Hùng. Hùng Bá sợ hãi. Trong lúc xô đẩy, ông ta vô tình rơi xuống từ ban công tầng 3 của biệt thự. Ngọc Trinh còn thảm hơn, sau khi Hùng Bá phát hiện những hành động bẩn thỉu của bà ấy, Hùng Bá không chỉ ngừng tất cả thẻ tín dụng của bà ấy, mà còn thường xuyên đánh đập bà ấy. Giải tỏa sự bực tức bị cắm sừng, áp lực do việc kinh doanh không tốt lên người Ngọc Trinh. Ngọc Trinh luôn tin tưởng vào giáo dục cổ xưa, cuối cùng cũng sống đúng như bà ấy mong muốn. Sau khi Hùng Bá rơi xuống từ tầng cao, Ngọc Trinh không thể chấp nhận sự thực. Dưới sự va chạm lớn mạnh, bà ấy trở nên điên rồ, làm xong tất cả mọi thứ. Tôi xuất hiện trước nhà họ Hùng đã bị phá hủy. Lulu thấy tôi bước xuống từ chiếc xe sang, thấy những người bảo vệ bao vây tôi, nhưng bỗng dưng hiểu ra điều gì. Hắn phát cùng xông vào tôi. Cô là con nhỏ ăn cháo đá bác, làm cho nhà họ Hùng phá sản. Tôi sẽ giết cô. Chỉ là hắn gầy gò, bị những người bảo vệ giữ, chặt xuống đất. Tôi nhẹ nhàng bước đến bên Lulu. Ánh mắt của hắn đầy sự thương tâm. Nếu không phải nhà họ Hùng tự gây ác quả, cũng sẽ không gặp phải kết cục này. Lulu rất tự tôn. Hắn không biết từ đâu lấy ra một con dao sắc. Muốn đâm tôi, người bảo vệ nhanh nhẹn vươn tay giành lấy con dao trong tay hắn, va chạm với hắn. Trong cuộc đấu tranh, hắn không may bị con dao của mình đâm vào lồng ngực, cuối cùng không cứu sống được. Con người bảo vệ được xét là tự vệ hợp pháp, không bị trừng phạt. Sau khi tôi đã trả thù cho cuộc đời trước, tôi đã đón mẹ nuôi về. Mẹ nuôi đã hy sinh rất nhiều vì tôi, cũng đã đến lúc tôi báo đáp bà ấy. Còn về Tiểu Nam, tôi cảm thấy có lỗi nhiều hơn. Dù sao cũng là chuyện gia đình họ. Mới kéo anh ta vào. Tôi biết Tiểu Nam bản tính tốt bụng và chăm chỉ học hỏi. Vì vậy, tôi đã sắp xếp cho Tiểu Nam vị trí phó tổng giám đốc, cố gắng hỗ trợ và rèn luyện cho anh ấy.